thầy có là một vài cái chỗ mà mình quan tâm nhiều thì thầy có mới thêm tài liệu mới á. 여기다 보면 이건 교재에는 없는 내용인데 이게 출력을 못했는데 필요하시면은 현대에서 이렇게 파일 드리거나 자료 드리도록 하겠습니다. Tài liệu này thì không có trong sách thì chắc là mình sẽ phải tí phải xin riêng anh bên đai gửi lại cho. Thì tí nữa anh ấy vào sẽ xin rồi. 어제 메인티넌스 체계에 대해서 Mọi người, ai chưa kỷ niệm cao nhất của buổi kỳ vấn đề nhé, con đưa định thi cái đã. 메인티넌스 체계에 대해서 VGB, EPRI, HS도 설명드렸는데요. Hôm qua thì mình có giải thích một vài cái tiêu chuẩn là VGB, EPI với cả là với SFP đúng không ạ? 오늘 아침에는 VGB의 스팀 터빈 메인티넌스 시스템에 대해서 설명을 드리겠습니다. Hôm nay thì thầy sẽ giới thiệu qua về cái tiêu chuẩn bảo dưỡng bảo trì tua bin hơi của VGB ạ. VGB. 어제 말씀드린 바와 같이 VGB는 독일, 유럽 쪽에서 쓰이는 스팀 터빈의 ONM을 메인티넌스 설비 점검과 수리 교체를 언제 할지를 Hôm qua thầy có giải thích là cái VGB này là của bên của Đức, tiêu chuẩn của Đức tạo ra, thì nó là một cái tiêu chuẩn để biết được là khi nào mình cần phải bảo trì bảo dưỡng hay là thay đổi điện các phụ tùng trong tua bin. 그거를 5단계로 나누어서 Nó sẽ có 설명하는 기준입니다. nó sẽ chia ra thành năm cấp. EPRI는 실패의 원인을 과거의 데이터를 가지고 Thì còn 추정하는 기준이고요. EPRI thì là cái mà từ những cái thông số từ quá khứ thì nó sẽ rút ra được là nó sẽ phân tích được là dùng cái phương pháp nào để mà bảo trì bảo dưỡng. HSB는 미국 보험회사에서 플랜트 보험을 받으면서 언제 점검을 하나라고 만든 가이드라인입니다. Còn cái SSB là cái hướng dẫn của một công ty bảo hiểm liên quan đến các nhà máy phát điện ở Mỹ đưa ra để có các cái tiêu chuẩn là khi nào cần phải bảo trì bảo dưỡng. 그러면 VGB에 기반한 스팀 터빈의 메인티넌스에 대해서 설명을 드리겠습니다. Thầy sẽ giảng qua về việc bảo trì bảo dưỡng tua bin hơi dựa trên cái tiêu chuẩn của VGB. VGB의 기본적인 철학이 무엇이고 이쪽에서 보여요? 제가 쓰겠습니다. 이쪽에서 보여요? 네. ISO나 OEM과 대비해서 VGB의 차이점. Đầu tiên là thầy sẽ giảng qua về việc là cái nguyên lý hoạt động của nguyên lý của cái tiêu chuẩn VGB này, rồi VGB này nó khác với cả OEM với cả là ISO như thế nào. 그리고 운전과 정비에 있어서 VGB의 어떤 원칙. Và khi mà mình vận hành cũng như là bảo dưỡng thông qua mình áp dụng cái tiêu chuẩn VGB này như thế nào. 이런 걸 설명드릴 거고요. 아까 말씀드린 바와 같이 독일 기반의 이런 발전, 플랜트, 그 엔지니어링 협회입니다. VGB thì nó là một cái hiệp hội liên quan đến phát điện của Đức. 경험에 근거해서 최적화된 운전 정비에 대한 가이드라인을 제시합니다. Nó là một cái bản hướng dẫn mà nó được tiêu chuẩn hóa dựa trên những cái kinh nghiệm trước đó của hiệp hội. VGB라는 게 규정은 아니고 운전 정비의 의사결정을 도울 수 있는 가이드라인을 제시합니다. Mình có thể hiểu là VGB nó giống như là một cái bản hướng dẫn nhưng nó cũng không phải là
VGB에 있어서 OEM사는 어떤 설계 기준을 제시하는 거고요. Còn các việc ấy thì là nó là các cái thông số liên quan đến thiết kế của thiết bị. ISO는 표준을 제시하는 거고요. ISO thì là sẽ là tiêu chuẩn. VGB는 운전 판단 기준을 제시합니다. Còn VCB thì là cái tiêu chuẩn để quyết định cái việc là vận hành. 5단계로 나누어서 Nó sẽ 플랜트의 기계의 등급을 진단하고요. nó sẽ chia làm 5 cấp để phân loại những cái trang thiết bị trong lúc mà vận hành để máy phát điện. 한 순간순간의 온도, 압력 같은 순간적인 측정치를 보기도 하지만 그것보다는 변화의 추이, 트렌드를 살피는 목적이 큽니다. Nó cũng một phần là để xem ví dụ như là chỉ số áp suất hay chỉ số nhiệt độ trong một thời điểm, nhưng mà quan trọng hơn là mình sẽ phải xem là xu hướng của các cái chỉ số đó. 여러 데이터를 바탕으로 종합적인 위험 요소를 판단합니다. Nó là một cái chỉ số để xác định cái độ nguy hiểm dựa trên rất là nhiều cái chỉ số mà mình đã xác định ra. 왜 VGB가 필요한가 하면은 첫째, OEM에서 규정한 숫자는 굉장히 보수적이고요. Vì tại sao mình lại cần đến cái bảng hướng dẫn, cái tiêu chuẩn hướng dẫn VCB này? Thứ nhất là cái tiêu chuẩn của cái OEM đưa ra thì nó khá là chặt, nó quá là chặt chẽ. ISO의 숫자는 현업에 적용하기가 조금 힘들고요. Còn tiêu chuẩn của ISO thì để mà áp dụng trong lúc mà mình vận hành thực tế thì nó khó. 그래서 실질적인 플랜트 운영에 VGB의 가이드가 필요합니다. Thế nên là VCB là cái mà bảng hướng dẫn tiêu chuẩn nó phù hợp, như là nó tốt hơn trong lúc mà để vận hành nhà máy phát điện. 예를 들어서 아까 트렌드라고 말씀을 드렸는데 Như vừa nãy thầy có nói là về xu hướng của các chỉ số. 기계의 진동, 바이브레이션이 발생하는데 점점 커진다. 그러면 그거는 결과거든요. Ví dụ như là khi mà vận hành cái máy móc một thiết bị nào đấy mà nó rung càng ngày nó càng rung nhiều thì coi đấy là cái kết quả. 어떤 시간을 두고 어떤 절차를 거쳐서 이런 문제가 점점 심해졌는지를 진단하고요. Mình sẽ phải phân tích nguyên nhân là tại sao nó lại rung và tại sao nó càng ngày nó càng rung nhiều như vậy. 그 정도에 따라서 보통, 위험, 경고 이렇게 진단을 Sau 합니다. khi mà mình phân tích xong thì mình sẽ chia ra được là nó là rung bình thường hay là mình cần chú ý hay là đây là vấn đề mà cần nó là nguy hiểm trong một nghiêm trọng. 주파수 진동을 예를 들면은 VGB의 관점에서는 한 배수는 그냥 밸런스가 안 맞는다. Ví dụ như là tính theo tần suất chẳng hạn, nếu mà chỉ là nhân một thì nó là đang không cân bằng. 두 배수라면은 얼라이먼트 조정이 필요하다. Nếu mà là hai là tần nhân hai thì 쪼이는 거 해야 된다. 세 배수 그 이상이라면은 얼라이먼트는 쪼이는 거예요. 조정하는 거, 조정, 맞추는 거죠. Thì còn nếu mà 중심축 조정, 축. nếu mà là nhân hai thì mình cần phải điều chỉnh cái trục ạ. 그 이상이라면 블레이드 손상의 위험이 있다고 봅니다. Ví dụ như trong cái tua bin nếu mà là cấp cao hơn nhân hai ấy, thì là nó sẽ là mình cần phải thay thế nó nghĩa là nó sẽ là cái lỗi liên quan đến các cánh quạt trong tua bin. 온도 쪽으로 가서는 온도가 비정상적으로 높아지는 거는 마찰이 있다고 진단합니다. Ví dụ như còn chuyển sang ví dụ vấn đề về liên quan đến nhiệt độ chẳng hạn, nếu mà nhiệt độ nó tăng cao thì mình sẽ phán đoán là nó có vấn đề liên quan đến ma sát. 그 마찰의 원인이 무엇인지를 분석하는 그런 진단 기법입니다. Và nó sẽ có phương pháp để phân tích ra được là tại sao nó lại sinh ra ma sát và làm nó lên như vậy. 그래서 이 두 가지를 합쳤을 때 진동과
온도가 높아지는 것은 굉장히 높은 위험이 있다고 판단하는 거고요. và sau đó thì mình sẽ tổng hợp lại hai cái yếu tố đó là ví dụ như là dung nhiều cộng với nhiệt độ tăng nhiều thì tức là đang có rủi ro cũng như là cái nguy cơ cao. 어떤 높은 위험이라는 것은 단순하게 하나의 수치만 보는 게 아니라 여러 수치를 복합적으로 가지고 판단을 합니다. Khi mà mình đo cái độ nguy hiểm cũng như là cái độ rủi ro của thiết bị thì là mình sẽ phải đo trên rất là nhiều yếu tố chứ không phải chỉ có một yếu tố. 그래서 문제가 생겼을 때 어떻게 대처를 해야 되는지를 결정할 수 있게 해줍니다. Thế nên là cái bảng hướng dẫn tiêu chuẩn này nó là một cái bảng hướng dẫn cho mình dựa trên rất là nhiều yếu tố để mình phán đoán được cái mức độ hỏng hóc của tua bin của mình. 이렇게 말씀드리면 좀 잘 와닿지 않을 텐데 실제로 VGB가 어떤 내용인지 한번 보겠습니다. Nếu mà nói qua như này thì mọi người sẽ hơi khó tưởng tượng được là cái bảng hướng dẫn VGB này như nào, đúng không? Thì thầy sẽ cho mình xem qua về nội dung của cái bảng VGB, cái bảng hướng dẫn VGB này. VGB 기준이고요. 스팀 터빈 인스펙션과 오버홀을 위한 제한이라는 제목입니다. Cái VGB này là nó là tiêu chuẩn VGB đúng không ạ? Để dành cho tua bin hơi trong cái quá trình đại tu cũng như là vận hành nó. 일단 목차는 인스펙션의 오버홀, 스팀 터빈의 기본 구성 요소, 그리고 인스펙션과 오버홀의 종류. Inspection 한국어로 뭐예요? 인스펙션? 조사. Nó sẽ có mọi người có thể nhìn thấy là rất là nhiều đầu mục, ví dụ như là một là để giới thiệu qua về cái VGB này, thứ hai là các cái yếu tố trong lúc mà mình cần bảo đại tu cũng như là kiểm tra tua bin hơi của mình. 유지 보수를 할 때의 고려사항, 그리고 유지 보수를 할 때의 일정 잡기. Những cái yếu tố mình cần phải để ý trong cái quá trình mình bảo trì bảo dưỡng này, rồi các cái lịch trình bảo trì bảo dưỡng là như thế nào. 유지 보수 실행과 결과 분석. Rồi sẽ có phân tích cái quá trình trong các yếu tố trong quá trình mình bảo trì bảo dưỡng cũng như là phân tích sau khi mà bảo trì bảo dưỡng. 그런 내용들이 있고요. 스팀 터빈은 이제 처음부터 이걸 쭉 볼 건데요. 스팀 터빈은 산업에서 발전해서 일반적으로 널리 쓰이는 이 스팀 터빈에 대해서 유지 보수 가이드라인을 제시하는데 석탄 단계가 국한된 건 아니고 모든 종류의 증기를 이용한 발전 터빈을 스팀 터빈을 대상으로 하고 있습니다. Cái VGB này nó không chỉ phải là nó dành cho tiêu chuẩn của nhà máy phát điện than mà tất cả những cái ngành công nghiệp cũng như là tất cả các loại nhà máy phát điện mà sử dụng cái tua bin hơi này thì cái bảng VGB này nó đều áp dụng cho cái tua bin hơi của các loại nhà máy đó. 연료의 종류와 출력 크기에 따라서 터빈의 설계가 달라지기 때문에 각각의 스팀 터빈의 특성에 맞는 특화된 유지 보수 절차가 필요합니다. Thế là tại vì là mỗi loại steam, mỗi cái tua bin hơi này thì nó tùy theo là kích cỡ cũng như là tùy theo công suất, tùy theo cái loại nhiên liệu mà dùng cho tua bin này, dùng trong nhà máy phát điện thì nó sẽ phải có một cái kế hoạch cũng như là sẽ phải có một cái tiêu chuẩn riêng dành cho việc bảo trì bảo dưỡng. 최종 목적은 열 효율을 높이고 가동률을 높이고 설계의 신뢰성을 높이는 데 있습니다. Thường là mục tiêu chính cũng là mục đích chính của việc bảo trì bảo dưỡng theo tiêu chuẩn thì nó sẽ giúp cho là năng suất năng suất của tua bin sẽ tốt hơn, đồng thời là giúp nó có cái độ tin cậy của tua bin cũng sẽ cao hơn trong lúc mình vận hành. 과거에는 정해진 계획에 따른 오버홀 그리고 문제 발생 시의 사후 수리가 위주로 이루어졌고요. Ngày xưa thì là nó sẽ thường là mình sẽ bảo trì bảo hành theo cái thời kỳ overhaul, cái
thường là theo cái kinh nghiệm trước đó mà đã vận hành nhà máy rồi. 최근에는 이상을 진단해서 위험을 방지하는 정비가 더 중요해지고 있습니다. Ngày xưa thì cái thời kỳ ô tô thì cái thời gian mình quyết định để mình đại tu thì nó quan trọng, nhưng mà bây giờ theo quan điểm của bây giờ thì là cái việc mình tìm ra được những cái hiện tượng lạ cũng như là những cái tình trạng lạ của tua bin để mình phát hiện ra được những hỏng hóc trong tương lai thì nó sẽ quan trọng hơn. 어제 말씀드린 프리벤티브, 프레딕티브 예측, Giống như qua 퀄리티브 수리, 사후 정비, 사전 예측 사후 정비 개념입니다. thì giống như qua thầy cũng nói qua về việc là có 3 cái bước bảo trì bảo dưỡng ấy, thì nó sẽ là chuẩn bị là bảo trì bảo dưỡng trước và bảo trì bảo dưỡng dự đoán cũng như bảo trì bảo dưỡng sau khi hỏng hóc ấy. 여러 종류의 연료를 사용하는 스팀 터빈을 대상으로 하는데요. Thì nó có rất là nhiều loại tua bin dùng trong các loại nhà máy sử dụng nhiên liệu khác nhau. 글씨가 잘 안 보이시겠지만은 저기 RDF라는 게 있어서 용어 설명만 드릴게요. Thì có một cái mà mình có thể nhìn thấy IDF là một cái chuyên môn này có viết ở trên bảng. 쓰레기에 기반한 연료. Đây là IDF là nguyên liệu của rác thải. 그래서 폐기물을 소각할 때 Thì là cái nhà đốt nhiên liệu rác ấy. 폐기물을 연료로 만들어서 발전하는 발전소를 WT라고 그러거든요. Nhà máy mà sử dụng nguyên liệu rác để đốt lưới điện á, thì nó được gọi là WTE. Waste to energy. Waste to energy là rác bằng điện. Waste to energy. 그래서 WT를 폐기물을 소각하는 발전소를 WT라고 Thế 합니다. nên đây là viết tắt là WTE. 그 발전소 중에 폐기물을 소각하는 발전소를 WT라고 하고 WT에 들어가는 연료를 RDF라고 한다고 설명드렸습니다. Cái WTE thì là nhà máy phát điện, là nhà máy nhiệt điện rác, còn cái nguyên liệu dùng cho nhà máy nhiệt điện rác thì nó sẽ gọi là IDF. 베트남에도 지금 이 폐기물 소각 발전소가 생기고 있거든요. Ở Việt Nam mình theo thầy biết là cũng có khá là nhiều nhà máy, cũng có một vài nhà máy nhiệt điện rác đã hoạt động được. 그래서 앞으로 이런 소각 발전소가 많이 생기면 여러분들이 할 수 있는 일이 많아지실 것 같아요. Bảo là thầy cũng giới thiệu qua để nếu sau này có rất là nhiều nhà máy điện rác hoạt động chẳng hạn thì sẽ có thể sau này có thể làm trong cái ngành điện rác như vậy. 그러면 지금부터는 이제 스팀터빈 유지 보수 시 정비 시에 주요 고려 사항에 대해서 말씀드리겠습니다. Tiếp theo là thầy sẽ giảng về một vài vấn đề cần phải lưu ý khi mà mình bảo trì bảo dưỡng tua bin. 일단 안전이 제일 중요하고 그 다음에 Đầu tiên thì chắc chắn là việc an toàn là phải trên hết rồi. 가동률을 높이고 경제적인 효율성을 높입니다. Và đặc biệt là mình sẽ phải tăng hiệu quả về kinh tế cũng như là hiệu quả về vận hành tua bin. 고장을 방지하고 경제성을 가장 높이기 위한 정비 주기를 설정합니다. Thì mình sẽ phải thiết kế một cái chu kỳ bảo trì để nó kinh tế hóa nhất, kinh tế nhất, cũng như là phù hợp với cái việc vận hành tua bin của mình nhất, và nó tránh hỏng hóc, dễ hỏng hóc trong tương lai. 현재 상태를 진단하고 미래의 위험을 예측합니다. Thì mình sẽ phải kiểm tra về tình trạng hiện tại của tua bin cũng như là phán đoán trước trong cái tình trạng của tua bin trong tương lai. 미래에 발생할 수 있는 위험 요소를 진단해서 사전적인 예방 정비를 합니다. Thì mình sẽ phải từ cái việc là mình xem xét cái tình trạng hiện tại của tua bin, mình sẽ phán đoán ra được là những cái hiện tượng nó có thể xảy ra trong tua bin trong tương lai, thì mình sẽ phải bảo trì bảo dưỡng trước để tránh cho những cái hiện tượng mà làm hỏng hóc trong tương lai đó.
스팀터빈 보수를 하는 절차를 3단계로 구분을 하거든요. Thường là khi mà mình bảo trì bảo dưỡng tua bin ấy, thì nó sẽ chia ra là ba phần, ba giai đoạn. 첫 번째 단계에서는 마이너한 작은 소소한 인스펙션하고 오버를 하고요. Đầu tiên là mình sẽ kiểm tra những cái phần nhỏ và 두 번째 중간 정비에서는요. cái phần đầu tiên là sẽ là bảo trì bảo dưỡng làm nhỏ trước ạ. Xong rồi cấp thứ hai là cấp trung bình. 예측을 기반으로 해서 향후 마모가 많은 부위들을 집중적으로 점검해서 교체합니다. Bước thứ hai là cái bước mình dự đoán ví dụ như dự đoán những cái phần nào mà nó dễ bị ma sát hoặc dễ bị mòn ấy, thì mình sẽ bảo trì trước để tránh cho hiện tượng là bị hỏng trong tương lai. 눈에 보이지는 않지만 스트레스, 피로가 누적된 것들을 진단을 하고요. Rồi có những vùng như thầy nói là có những vùng mà nó bị có thể là nhìn bên ngoài, nhìn bằng mắt thường thì nó rất là bình thường, nhưng mà nó có những cái vùng mà nó dễ bị mỏi vật liệu á, thì mình cũng phải xem, mình cũng phải kiểm tra những cái vùng nào có đang bị mỏi nguyên liệu, mỏi vật liệu hay không. 3단계는 오버홀이고요. 3단계에서는 주요 부품들을 진단하고 그리고 정해진 기간에 따라서 주요 부품들을 교체하게 됩니다. Và giai đoạn thứ 3 thì chính là giai đoạn overhaul là đại tu á, thì mình sẽ kiểm tra những bộ phận chính của tua bin, những cái bộ phận nào mà đến từ thay thế thì mình sẽ phải thay thế cái bộ phận đó. 언제 1단계를 하고 언제 2단계를 하고 언제 3단계를 하는지는 나중에 표로 보여드리겠습니다. Cái giai đoạn 1, giai đoạn 2, giai đoạn 3 này thì nó đều có là thời kỳ nào mình sẽ phải thực hiện, những kỳ nữa là về đằng sau sẽ có một cái bảng để biểu hiện rõ là tùy từ thời kỳ và tùy từ thời điểm. 이거는 플랜트의 이쪽이 시간이고요. Ở dưới thì là thời gian, cái đường ngang ở dưới. 사고의 가능성이고요. Ở cột dọc thì là khả năng có thể xảy ra rủi ro. 이런 계획된 오버홀을 하지 않으면 플랜트가 최초 가동되고 나서 스팀 터빈이 상당히 높은 상태에 있는데 안정이 되고 나서는 점진적으로 실패 위험이 높아지게 됩니다. Nếu mà mình không bảo trì bảo dưỡng thường xuyên theo chu kỳ thì khi mà mình bắt đầu mới vận hành nhà máy ấy, thì là nó sẽ cái đường màu đỏ là sẽ tạo là lúc mà mình chạy thử nghiệm nó sẽ là cao nhất, dần rồi cái khả năng hỏng hóc của nó sẽ xuống dần, rồi từ về sau thời gian càng dài lên thì nó sẽ cái khả năng này nó sẽ càng cao trong cái đường màu đỏ này. 그래서 플랜트 가동 후에 정기적인 오버홀을 통해서 사고 발생의 위험을 낮추고 하지만 사고 발생의 위험이 다시 높아져서 어느 단계에 도달했을 때 다시 정비를 통해서 낮추는 이런 과정이 반복되게 됩니다. Còn cái đường màu xanh thì mọi người nhìn thấy là sau khi mà vận hành nhà máy thì cái khả năng mà sinh ra hỏng hóc cũng như rủi ro nó sẽ tăng dần, nhưng đến thời kỳ overhaul thì mình sửa chữa, mình bảo trì thì cái khả năng đó nó sẽ lại thấp xuống, nhưng mà trong một thời gian vận hành thì nó lại cao dần, như cái đường màu xanh lá cây đấy, rồi khi mình sửa chữa nó lại thấp dần, thì là trong thời gian overhaul là mình hạ cái khả năng mà hỏng hóc cũng như rủi ro trong tương lai. 이 그래프의 목적은 이렇게 큰 부분의 면적을 최소화시키는 데 있습니다. Cái mục đích của việc overhaul về đại tu cũng như là bảo trì bảo dưỡng của mình là để những cái vùng gạch chéo ấy, nó sẽ phải nhỏ, làm cho cái vùng gạch chéo này nó nhỏ dần lại, tức là cái khả năng xảy ra rủi ro nó sẽ phải nhỏ lại. 인스펙션을 하는 데 있어서의 여러 가지 고려 사항이고요. Có rất nhiều điều mà mình cần phải lưu ý khi mà mình bảo trì bảo dưỡng, như là kiểm tra cái công ty thôi. 정비에는 시간을 고려한 요소와 시간을 고려하지 않는 요소가 있는데요. Trong quá trình bảo trì bảo dưỡng thì cũng có
có một vài những cái mà cần phải lưu ý đến thời gian và có một vài những cái mà không cần phải lưu ý đến thời gian. 잠깐 그 시간의 요소에 대해서 설명을 드리려면 Thầy sẽ giải thích qua một chút về thời gian. 대리님, 추가 자료를 저한테 보내주세요. 이거 추가해요. 그거를 여기 뭐 이거 잠깐 받고 하실래요? 네? 받고 나서 할래요? 아니, 그냥 해요? 왜 친구들도 이게 못 봐가지고 그래서 네. 아마 강의를 제대로 못 볼 수 있어요. 그러면 어떡하지? 이 파일을 그냥 메일로 보내줄까? 대리님 메일이 있으시죠? 네, 제가 아니 여러분들한테 Mình em ơi chị bảo này bọn em muốn nhận cái tài liệu này vừa xem vừa nghe giảng có dễ hơn không hay là sau 네, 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 luôn đi ạ. đúng không? 그래서 보면서 강의 듣고 싶어 해가지고 그러면 메일을 어떻게 보내요? 아니 제가 보내드리면 저한테 주면 제가 공유할 수 있는 거예요. Thế thì để chị lấy tài liệu xong rồi chị gửi luôn nhé. 네, 네. 그러니까 어제 질문 주신 내용에 답은 드리다 보니까 갑자기 이렇게 자료를 미리 못 드려서 죄송합니다. Ngày hôm qua thì mới soạn thêm buổi tối tại vì theo những cái phần quan tâm cũng như là câu hỏi của mình. 지금 우리가 이제 잠깐 의지를 떠나서 시간 개념 정비와 시간 개념이 아닌 정비 설명을 좀 먼저 드릴게요. Thì bỏ qua cái thầy sẽ giải thích thêm một cái phần không liên quan đến PCB nhé. Là cái phần bảo trì bảo dưỡng liên quan là phải theo thời gian và một cái phần là không cần phải theo thời gian. 어제 잠깐 말씀드렸는데 시간 기반 정비를 RCM이라고 하고요. Cái bảo trì bảo dưỡng mà theo thời gian ấy thì nó sẽ là ICM. 시간 기반 정비는 뭐냐? 이 기계의 내구성, 신뢰도에 기반한 메인테넌스를 하는 겁니다. Thì cái ICM này nó chính là cái mà mình kiểm tra, mình bảo kiểm tra tùy theo cái độ chắc, tìm cái độ chắc chắn của cái vật liệu ở trong turbine của mình. 결국 이 기계가 얼마나 오래 버티냐라는 시간이 판단 기준인데 Nó sẽ là cái thời gian để phán đoán được là cái thiết bị của mình nó có thể sử dụng được bao nhiêu lâu nữa. 시간 기준 정비에서는 7가지 질문을 하게 됩니다. Về cái tiêu chuẩn ICM này thì nó sẽ có 7 câu hỏi. 이 기계의 목적이 뭐냐? 역할이 뭐냐? 역할. Thứ nhất là cái mục đích sử dụng cái thiết bị này là gì? Chức năng của nó là cái gì? 이 장비가 작동하지 않으면, 즉 그 역할을 하지 않으면 어떤 일이 벌어지는 거냐? Nếu mà cái thiết bị này nó không hoạt động thì nó sẽ xảy ra cái vấn đề gì? Nó xảy ra cái việc gì? 그 실패의 원인은 무엇인가? Cái nguyên nhân dẫn đến cái việc này là gì? dẫn đến việc không hoạt động là cái gì ạ? 그 실패로 인해 어떤 충격이 있을 것인가? 어떤 악영향이 있을 것인가? Nếu mà từ cái việc hỏng hóc này sẽ gây ra ảnh hưởng đến những cái gì ạ? 어떻게 이러한 실패를 사전에 예방할 수 있을 것인가? Thì có cách nào để dự đoán được những cái việc hỏng hóc này hay không? 만약에 예측할 수 있다면, 즉 측정할 수 있다면 그 실패의 원인 발생을 측정할 수 있다면 그거를 어떤 방식으로 측정하고 관리할 것인가? Và nếu mà mình dự đoán được cái việc là dự đoán được cái nguyên nhân của cái việc hỏng hóc cái thiết bị này thì làm thế nào để mình, hoặc là dùng phương pháp nào để mình dự đoán được cái nguyên nhân của việc hỏng hóc này? 측정이 불가하다면 어떻게 관리할 것인가? Nếu mà chẳng hạn mình không dự đoán trước được nguyên nhân thì mình sẽ phải làm như thế nào? Đấy là 7 câu hỏi. 즉 이 모든 것은 기계의 신뢰도, 즉 기계의 신뢰도라는 것은 기계가 안전하게 운전할 수 있는 기간, 시간에 근거해서 판단 기준을 가지고 정비를 합니다. Đây chính là những cái câu hỏi giúp cho việc là mình phán đoán được là cái thiết bị của mình là có tin cậy không có
그런 방식을 RCM이라고 하고요. Cái phương thức này nó gọi là ICM. CDM이라는 개념이 있고요. Rồi có cả một cái gọi là CDM nữa. CDM은 시간이 아닌 상태에 근거한 현재의 상태에 근거한 관리 기법입니다. Cái này thì nó không phải là dựa theo thời gian nữa mà nó sẽ dựa theo là hiện trạng tại thời điểm thực. 즉 기계의 상태가 전기의 주기를 결정합니다. Thế là tức là hiện thực, tình trạng thực tại của cái thiết bị đó nó sẽ quyết định cho cái việc là thời gian, cái chu kỳ vận hành và bảo dưỡng của mình. 터빈을 예를 들면 터빈의 CDM 요소에는 5가지 정도가 있는데요. Còn CDM thì nó sẽ có 5 yếu tố. 진동, 바이브레이션, Ví dụ như là độ rung này, 베어링 온도, rồi nhiệt độ của vòng bi, 축의 틀어짐, rồi cái độ lệch của chúng, 유활유의 오염, ô nhiễm của dầu bôi trơn, 출력의 저하, rồi là công suất hạ. 이런 요소들이 어떤 정도에 이르면 클램프가 돌아가더라도 이 부품을 교체하는 게 CDM의 원칙입니다. Thì là nếu mà cái theo CVM thì nó sẽ có tiêu chuẩn là nếu mà những cái chỉ số này nó vượt quá hoặc là nó quá một cái khoảng quy định nào đấy thì mình sẽ phải bảo trì bảo dưỡng như thế, chứ không tùy theo là thời gian. Ví dụ như là kể cả chưa đến cái thời gian bảo trì bảo dưỡng nhưng mà cái tình trạng như vậy thì mình sẽ phải như thế. 그래서 시간 기반 정비와 상태 기반 정비를 먼저 설명을 드렸고요. Thế là thầy vừa giải thích qua là bảo trì bảo dưỡng theo thời gian và bảo trì bảo dưỡng theo tình trạng. 다시 VGB로 가보겠습니다. Sẽ quay trở lại đi. 제가 공유해드릴게요. 뭐요? 네? 제가 받았으니까 공유 확인할게요. 그러면 공유 이거 메일 드리고 좀 잠깐 이따 하겠습니다. Chị gửi cho em cái bảng này nhé, xong em Dạ. em share lại cho mọi người nhé. Dạ. Để mọi người vừa xem bài giảng cho nó dễ hiểu. 네, 좀 설명해주세요. Em nhận được không? Rồi ạ. Em thấy được không? 네. Đây đúng không? 제가 이걸 파일을 다 드리고 싶지만 이게 VGB에서 유료 판매하고 저작권이 있는 거나 카피하고 배분을 못하게 돼 있어가지고 그거는 양해를 부탁드릴게요. Thầy cũng muốn gửi cho mình toàn bộ cái VGB này, nhưng mà cái VGB này nó là có bảo hiểm bảo hộ của bên VGB phải mua ấy, thế nên thầy chỉ có thể cắt một vài phần chính để đưa vào
중요한 내용은 전부 여기 들어가 있습니다. Nhưng mà toàn hầu hết là những cái nội dung chính là thầy đã đưa vào cái bài giảng của mình. 그래서 시간 기반 정비와 상태 기반 정비의 말씀을 드렸는데 두 번째 상태 기반 정비에 대해서 고려할 요소는 다음과 같습니다. Những cái điều cần chú ý, những cái điều cần chú ý khi mà mình bảo trì bảo dưỡng tùy theo tình trạng của thiết bị thì là như có trên bài của thầy. 설계상의 결함, 설치상의 결함, Ví dụ những cái ví dụ khi mà mình lắp đặt hoặc là khi mình lắp máy nó bị hỏng, có nghĩa là nó bị lắp sai từ đầu. 이런 근본적인 결함은 시간과 무관합니다. Những cái mà ví dụ lắp đặt sai này thì nó không liên quan gì đến thời gian mà chỉ bảo dưỡng mình. Ví dụ đấy là nếu mà mình phát hiện là mình sẽ phải sửa chữa ngay. 제조상의 오류, 설치나 유지 보수상의 잘못된 설치나 유지 보수들도 시간과는 무관합니다. Cũng có những mình chú ý xem là có cái gì sai hay từ lúc nhận xuất hay không, hay lần bảo trì bảo dưỡng trước có bị bảo trì bảo dưỡng không đúng hay không, thì cái này nó cũng không liên quan đến thời gian mà mình sẽ xem hiện trạng của thiết bị để mình bảo trì bảo dưỡng. 잘못된 소재가 쓰였거나 또는 소재가 설계와 다르게 적용된 경우에도 품질상의 이슈가 발생합니다. Rồi ví dụ như mình dùng sai nguyên vật liệu dành cho máy, sai vật liệu, hoặc là cái vật liệu đó lại được dùng cho sai vị trí chẳng hạn, thì nó cũng là cái để giảm hiệu suất cũng như là năng suất của máy. 손상이 발생하거나 운전, 정비 시에 결함이 발생한 경우도 포함되고요. Rồi ví dụ như là chưa đến thời kỳ chu kỳ nhưng mà nó có thể máy sẽ dẫn đến một vài bộ phận bị hỏng hóc, trong mình vận hành sai hoặc là bảo dưỡng sai thì nó cũng không liên quan đến chu kỳ bảo dưỡng mà mình sẽ phải bảo dưỡng luôn. 통상적으로 시간 개념의 정비는 기계의 특성에 근거하고요. Về bảo trì bảo dưỡng theo thời gian thì nó sẽ tùy theo những cái gọi là những cái thiết kế cũng như là những cái đặc tính của thiết bị. 상태 기반의 정비는 사람의 실수에 의한 경우가 많습니다. Còn bảo trì bảo dưỡng theo hiện trạng của thiết bị thì thường là những cái lỗi do người chứ không phải là do máy. 기계 Do đặc trưng của máy là do người sử dụng hoặc là người bảo trì bảo dưỡng hoặc là người sản xuất. 기계가 제대로 제작이 됐으면 설계 수명대로 정비를 하면 되는데 이거를 사람이 설치하거나 운전할 때 실수로 상태적인 문제가 발생하면 그거를 측정해서 정비를 해야 되거든요. Ví dụ như một cái máy nó được sản xuất đúng theo tiêu chuẩn và nó không có lỗi gì ngay từ đầu thì thường là sẽ bảo trì bảo dưỡng theo chu kỳ, tức là theo thời gian là sẽ tránh được hỏng hóc. Nhưng ví dụ là những cái lỗi do người, ví dụ như là lúc lắp đặt sai, lúc sản xuất sai, hoặc lúc vận hành bảo trì bị sai thì là mình sẽ phải phán đoán theo hiện trạng của cái máy để mà mình bảo trì bảo dưỡng chứ không phải là theo chu kỳ. 그래서 시간 기반 정비와 상태 기반 정비는 서로 충돌하는 완전히 다른 두 개의 개념이 아니고 상호 보완적인 개념입니다. Thế là cái việc bảo trì bảo dưỡng theo chu kỳ, theo thời gian với cả bảo dưỡng theo hiện trạng của máy móc thì nó cũng không phải là hai cái tiêu chuẩn nó ngược nhau mà hai tiêu chuẩn nó sẽ bổ trợ cho nhau. 방금은 주로 사람의 실수에 의해서 발생하는 상태적인 정비의 위험 요소들 발생 원인을 말씀드렸고요. 이번에는 시간적인 요소에 대해서 말씀드리겠습니다. Vừa nãy thì thầy còn nói qua là những cái nguyên nhân dễ dẫn đến là hỏng hóc do con người, đúng không? Bây giờ là sẽ là những cái nguyên nhân chính là do hiện trạng của cái là do máy móc. 닳고 달라지고 파이고 찢어지고 Thường là ví dụ như là nó có thể bị nứt này, bị rạn này, rồi bị hao mòn này, hoặc là bị ăn mòn, 모양이 변형되고 hoặc là bị biến dạng hình dạng, bị biến dạng.
이런 것들은 설계 수명에 따라 기간적인 관리를 해줘야 되고요. Cái này thì nó sẽ tùy theo cái tuổi thọ của máy móc mà mình sẽ phải kiểm tra thường xuyên. 기본적으로 기계에 기계 수명이 있는데 별도로 끄고 켜기를 얼마나 많이 했는가, 그리고 로드, 부하, 하중이 얼마에 걸리는지가 복합적으로 판단돼야 됩니다. Thường là một cái máy thì bao giờ nó cũng sẽ có tuổi thọ dự đoán là tuổi thọ của nó khoảng bao nhiêu, nhưng nó cũng cái tuổi thọ này nó cũng sẽ có thể gắn đi hoặc khác đi nếu mà tùy tình trạng của mình tắt và mình khởi động, số lần mình tắt mình khởi động nhiều hay không này, rồi là cái việc mà khi mà mình vận hành nó tải đi vào có đúng hay không, rồi những cái việc trong cái lúc vận hành cũng sẽ có thể làm ảnh hưởng cái tuổi thọ của cái máy móc này. 시간 기반 정지의 원칙은 기계의 수명에 따라서 기계를 교체하는 게 아니라 기계의 운전 환경에 따라서 그 주기를 조정하는 겁니다. Thường là cái việc bảo trì bảo dưỡng theo thời gian này không phải là cứ đến hết tuổi thọ của máy thì là mình sẽ phải thay, là nó không phải là quy định đến hết tuổi thọ của máy này bao nhiêu mình thay, mà trong lúc vận hành những cái điểm nào mình cần phải để ý để mình thay đổi cái chu kỳ bảo dưỡng bảo trì của mình để mà giữ được cái tuổi thọ của nó trong cái giữ được tuổi thọ của nó tốt nhất. 가동 정지가 자주 발생하거나 로드가 불규칙하거나 이런 요소들을 감안해서 정비 주기를 단축을 시키는 거예요. Ví dụ như trong trường hợp là máy của mình bị tắt và khởi động lại nhiều này, rồi hoặc có thể là tải của mình không ổn định, thì mình sẽ phải xem xét đến việc là rút ngắn thời kỳ bảo trì bảo dưỡng. 그러면 여기에서는 1단계, 2단계, 3단계 경정비, 중간정비, 중정비에 대해서 구분을 말씀드리겠습니다. Phần tiếp theo là sẽ là bảo trì bảo dưỡng nhỏ và bảo trì bảo dưỡng trung bình, và sẽ là thời kỳ đại tu chính. Thầy sẽ giải thích qua. 마이너, 인터미디에이트, 메이저 이렇게 세 가지고요. 먼저 경정비요. Đầu tiên sẽ là bảo trì bảo dưỡng nhỏ. 경정비는 이거는 아웃피지까지 가기 전에 주기적으로 계획된 정비를 수행하는 거고요. 이거 첫 번째. 첫 번째, 경정비. 다시 말씀해. 경정비는 계획된 아웃피지, 셧다운, 계획된 셧다운까지 가기 전에 주기적으로 정비와 점검을 실행하는 거고요. Đầu tiên là những cái bảo trì bảo dưỡng nhỏ, tức là trước khi đến thời kỳ mình overhaul từ thời kỳ đại tu lớn ấy, thì mình sẽ kiểm tra thường xuyên theo một cái chu kỳ nhỏ hơn, kiểm tra thường xuyên về cái tình trạng của cái máy mình. 그 목적은 계획된 셧다운 전에 더 먼저 셧다운이 생기는 것을 방지하는 겁니다. Thì nó cũng là để trước khi mà máy của mình bị hỏng bị dừng á, thì mình sẽ phải kiểm tra để xem là nó có vấn đề hay gì hay không, để trước khi xảy ra tình trạng là máy hỏng bị dừng. 경정비의 항목에 대해서는 뒤에 표로 첨부가 되어 있습니다. Những cái hạng mục mà cần kiểm tra bảo trì bảo dưỡng trong bảo trì bảo dưỡng nhỏ ấy, thì là thầy có về phía sau thầy có những cái gửi kèm theo một phụ lục ạ. 다음은 중간 정비고요. Tiếp theo là bảo trì bảo dưỡng chung loại chung. 중간 정비는 셧다운 기간 중에 진행이 됩니다. Thường là sẽ trong cái thời kỳ shutdown rồi thì dừng thì là mình sẽ kiểm tra bảo trì bảo dưỡng. 밸브나 베어링 등을 다시 처음부터 케이싱을 열고 밸브와 베어링 등을 체크하고 필요한 중간 구속도를 교체합니다. Thường trong cái thời kỳ bảo dưỡng trung bình này thì mình sẽ phải mở vỏ của máy, mình kiểm tra bên trong, ví dụ mình kiểm tra van này, rồi mình sẽ kiểm tra bearing, kiểm tra vòng bi xem có vấn đề gì không. Nếu như những cái thiết bị nhỏ, những cái thiết bị dạng chung như thế mà nó bị hỏng hóc thì mình sẽ thay thế bằng cái gì đấy. 중간 정비의 항목 또한 뒤에 표에 나와 있습니다. Và cái
những cái hạng mục khi mà cần kiểm tra vào thời kỳ bảo trì bảo dưỡng trung bình này thì nó sẽ có một cái phụ lục ở đằng sau ạ. 메이저 중정비고요. Cuối cùng thì là thời kỳ bảo trì bảo dưỡng chính là tu ạ. 이걸 대정비라고 하는데 대정비는 모든 부품을 점검 대상으로 합니다. Thời kỳ đại tu này thì là mình sẽ phải kiểm tra toàn bộ tất cả các phụ tùng có trong tô bin. 대정비의 시기는 일단 터빈의 설계 기준에 따라서 정해지고요. Thường là thời kỳ đại tu của cái tô bin này thì là nó sẽ tùy theo cái thiết kế ngay từ đầu của cái tô bin này sẽ có chỉ định là chu kỳ đại tu của nó như nào. 스페어 파트나 인력이나 장비들이 완전히 준비된 상태에서 대정비를 시행해야 발전소의 손실 가동을 최소화시킬 수 있습니다. Như thầy cũng có nói rồi, đấy là trong cái thời kỳ đại tu này thì mình sẽ phải đảm bảo được là nhân lực đủ kinh nghiệm và đủ năng lực để đại tu được, đủ các cái thiết bị để đại tu cũng như là đủ các cái vật liệu để mà được đủ các cái phụ tùng để mà thay thế thì mới tránh được tổn thất lớn cho nhà máy phát điện trong thời kỳ đại tu này. 대정비의 점검 항목도 나중 표에 제시되어 있습니다. Và những cái hạng mục để mà trong thời kỳ đại tu này mình cần phải kiểm tra thì cũng có trong cái bảng phụ lục mà thầy gửi phía sau rồi ạ. 그러면 이렇게 우리가 정비를 할 때, 점검과 정비를 할 때 이제 고려 사항들이 나오고요. Một cái phần tiếp theo là những cái cần phải chú ý khi mà mình kiểm tra cũng như là bảo trì bảo dưỡng thiết bị. 설계와 설치와 운전의 세 가지 영역이 있는데 Sẽ có ba cái mà mình phải để ý là thứ nhất là về thiết kế của nó này, rồi khi mà mình vận hành 설계와 설치와 운전. mình thiết kế ban đầu này, rồi mình lắp đặt cũng là lúc mà mình vận hành cái yếu tố quan trọng. 제조사는 설계 보증을 하게 되고요. Còn việc thiết kế thì là sẽ được đảm bảo do nhà sản xuất rồi. EPC사가 이 터빈을 설치를 합니다. Thường là sẽ là do bên nhà thầu sẽ là bên lắp đặt cái tua bin đúng không ạ? EPC사는 플랜트의 성능 보증을 하고요. Thường là nhà thầu thì nó sẽ bảo đảm cho hiệu suất của toàn bộ nhà máy phát điện của mình. 터빈 제조사는 터빈의 성능 보증을 합니다. Nhà sản xuất tua bin thì họ chỉ bảo đảm cho cái hiệu suất của cái tua bin nữa. 이론적으로는 EPC사가 모든 보증을 다 지게 돼 있지만 사실상 터빈의 보증은 EPC와는 별개라고 봐야 되기 때문에 그래서 EPC의 보증 기간이 끝나기 전에 우리는 이 플랜트에 넘깁니다. 아니요, 얘기 끝에 얘기하고 변경할 수 있습니다. 그래서 우리는 보증 기간이 지나기 전에 EPC한테 책임을 물을 수 있는 모든 요소들을 찾아내야 됩니다. Tức là thường cái việc bảo hành cho cái bảo đảm về hiệu suất cho toàn nhà máy thì thường là sẽ là do nhà thầu, nhưng mà thường cái tua bin thì sẽ phải là về hiệu suất của nó chịu trách nhiệm sẽ phải là nhà sản xuất của cái tua bin. Thế nhưng mà nhà thầu chỉ đảm bảo trong cái thời gian thời gian bảo hành, gọi là cái thời gian đảm bảo nó trong một thời gian thôi, chứ không phải là mãi mãi. Thế là mình sẽ phải tìm được tất cả những cái điểm mà cần phải bảo trì bảo dưỡng hoặc là những cái điểm mà cần phải đảm bảo trong cái tua bin này trước khi cái thời kỳ của nhà thầu họ không chịu trách nhiệm về nhà máy của mình nữa. 이 교재 내용은 아니고요. 아마 지금 광장 현장에서도 준공을 앞두고 펀치 리스트라는 걸 만들고 있을 텐데요. 되게 맞아요. 펀치 리스트. Phân chi liст. 하자 리스트. Purchase list mọi người biết đúng không ạ? Nghĩa là trước khi mà mình hoàn thành nhà máy bao giờ nhà thầu
주가 찾는 거예요. thường thường là sao trước khi mà hoàn thành một cái nhà máy bao giờ bên bên gọi là nhà thầu ở bên mình ạ, để bên sẽ viết rồi sẽ có một cái list liên quan đến những cái chỗ mà gọi là gì, lắp đặt hoặc là xây dựng không tốt, đúng không ạ? Bao giờ cũng sẽ có một cái list để gọi là punch list. 지금 왕자 현장에는 몇 개나 나올지 모르겠지만은 이거 교재하고 별도로 그냥 열었는데 20만 개의 펀치 리스트가 나온 현장이 있었어요. 20만 20만 개. punch list là một cái list mà trước khi mà mình gọi là hoàn thành xong toàn bộ cái nhà máy của mình ý, thì là sẽ viết toàn bộ, ví dụ như là những cái điểm nào mà không đúng với thiết kế này, rồi những cái sai sót nào trong việc xây dựng cũng như lắp đặt ấy, thì cũng có những cái nhà máy mà họ có đến 200.000 cái điểm ở trong một cái list này. Thì không biết là nhà Quảng Trạch của mình sau này viết thì sẽ ra được bao nhiêu cái, nhưng mà có những nơi nhiều thì họ sẽ tìm ra được cả những cái lỗi nhỏ nhất, đến mức tìm ra đến 200.000 lỗi ở trong nhà máy của mình trước khi mà mình hoàn thành và xây dựng xong cái nhà máy ấy. EVA는 되게 좋은 발주처지만 모든 발주처가 다 EVA 같이 좋지는 않아요. Thì thầy đang nói đây là ngoài bài giảng như event của mình là không biết là sẽ ra được bao nhiêu, nhưng mà cũng có những nơi mà họ tìm rất là kỹ và họ rất là khó tính. 그래서 중동 쪽에서는 발주자가 엔지니어들에게 자기 스텝 엔지니어들에게 펀치 리스트를 찾아오는 만큼 인센티브 수당을 지급을 해요. Ví dụ như là ở Trung Đông á, ở những nước Trung Đông khi mà xây nhà máy điện á, thì họ sẽ yêu cầu là engineer, nhân viên kỹ thuật họ đi tìm cái lỗi đó, và ai tìm được nhiều thì họ còn có thưởng cho nhân viên kỹ thuật đó nữa. Đấy là ở Trung Đông. 그래서 엔지니어들이 굉장히 많은 펀치 리스트를 쓰는데 이 얘기를 왜 하냐면은 우리가 핸드오버를 받기 전에 발주자의 엔지니어들은 최대한 많은 펀치 리스트를 찾아서 기록을 남겨놔야 됩니다. Tại sao để nói cái này là bởi vì nhà máy của mình vẫn chưa xây dựng, đang trong quá trình hoàn thiện, đúng không ạ? Thì trước khi hoàn thiện thì người nhân viên kỹ thuật của mình, của nhà máy, cũng như nhân viên kỹ thuật EVN của mình sẽ phải tìm được nhiều nhất những cái lỗi ở trong việc xây dựng của nhà thầu, để mà list tạo thành một cái list trước khi mà handover, trước khi mà họ bàn giao chính thức nhà máy lại cho bên mình. 이론적으로는 모든 펀치 리스트의 하자가 해결이 돼야지 발주자가 테이크 오버를 받고 COD 상업 운전이 시작이 되지만 Bình thường theo lý thuyết thì là khi mà bên nhà máy điện tìm ra được cái punch list, cái list lỗi hư hỏng đó, thì mình phải sửa hết toàn bộ lỗi hư hỏng đấy thì mình mới handover, tức là mình mới nhận bàn giao. Đấy là theo lý thuyết. 세상에 그 어떤 발전소로 펀치가 다 끝나고 인수를 받아서 상업 운전을 하는 경우는 절대 없습니다. Tuy nhiên là không phải chỉ Hàn Quốc, hầu hết trên toàn thế giới là không có cái nhà máy điện nào mà sửa hết toàn bộ những cái lỗi hư hỏng trong cái list đấy thì họ mới bắt đầu phát điện và bắt đầu đưa lên mạng lưới cả. 그래서 우리의 터빈도 마찬가지로 절대 완벽한 상태가 아닌 뭔가의 펀치 리스트를 달고 인계를 받게 되는데 Thế nên là thấy như kể cả đến nói đến cái tua bin thì cũng không thể nào mà gọi là vận hành nó trong trạng thái 100%, không có bất kỳ một cái lỗi nhỏ nào cả. 예를 들어 앵커 볼트의 위치가 5mm가 벗어났다. Ví dụ như là cái anchor bolt của mình có thể nó bị sai vị trí khoảng 5mm chẳng hạn. 성능에는 지장은 없지만 펀치 사항에는 해당이 됩니다. Tuy nó không ảnh hưởng gì đến việc vận hành cũng như là năng suất và hiệu suất của cái tua bin, nhưng mà nó cũng được tính là một cái lỗi sai sót. 그래서 성능은 최종적으로 만족을 시키지만 어딘가 수없이 많은 펀치 리스트가 있는 플랜트를 인계받고 운전을 하게 될 거예요. Thế nên là dù là mình đã kiểm tra toàn bộ những phần lớn thì nó không ảnh hưởng gì đến việc là vận hành cái tua bin cũng như là hiệu suất của tua bin, nhưng mà bao giờ cái tua bin này nó cũng có rất là nhiều những cái lỗi nhỏ khi mà mình nhận bàn giao hoàn thành cái nhà máy của mình. 하자 보수 기간 동안 EPC 건설사는 하자 보수 팀을 운영해서
이 펀치를 소리를 하는데 절대로 이 모든 펀치가 다 클리어될 수는 없습니다. Thường là trong thời kỳ lắp đặt cũng như xây dựng thì nhà thầu họ sẽ có một cái đội riêng để mà tìm lỗi cũng như là tìm sửa chữa lỗi, nhưng mà không thể nào mà hoàn toàn 100% mà cái tua bin của mình không hề có một lỗi nhỏ nào cả. 그래서 남은 펀치는 결국 발주자와 EPC 간의 어떤 협상을 통해서 금액적이든 뭐든 협상으로 종결이 되게 되고요. Thường theo kinh nghiệm thì sẽ là bao giờ khi mà nhà thầu bàn giao tua bin cũng như là bàn giao nhà máy cho bên mình ý, thì cũng sẽ có một cái list lỗi đó và thường không sửa được hết mà nó sẽ còn một vài phần, thì hai bên sẽ phải gần như là sẽ phải bàn bạc với nhau để xem là cái lỗi này sẽ được bù bằng tiền hay là bù bằng cách nào, thì thường là nó bao giờ cũng sẽ có lỗi, những cái lỗi nhỏ còn lại và mình sẽ bàn giao một cái tua bin của một cái nhà máy với những cái lỗi nhỏ đó. 그래서 우리는 공장에서 나온 완벽한 제품을 인수받아서 쓰는 게 아니라 어딘가 펀치가 달려있는 거를 가지고 운전을 시작하는 거죠. Thế nên lúc nào mình cũng phải nghĩ là mình không phải là nhận được một cái thiết bị hoặc một cái nhà máy hoàn hảo không có bất kỳ một cái lỗi nào, mà mình sẽ vận hành nó ở trong cái tình trạng là sẽ có một vài cái lỗi nhỏ. 시간이 조금 지났는데 10분 후에 계속하겠습니다. Thì mình sẽ nghỉ khoảng 5-10 phút.